Hôm nay nhà mình lại có món truyền thống của Phú Yên đấy các bạn ạ. Đây là củ sắn, miền Bắc gọi là củ sắn. Thế nhưng mà ở trong này gọi là mì gòn. Mì gòn hay mì gòn ấy các bạn, òn hay òn ấy. Rồi bây giờ mình làm các bạn nhé. Trước tiên là mình phải gọt cái vỏ của nó. Trắng tinh. Mình làm món sắn sốt mỡ hành các bạn ạ. Nó rất là ngon, tuyệt vời. Gọt cái vỏ này. Sau khi gọt xong thì ta ngâm vào nước, rửa sạch đi. Theo cái phỏng đoán của mình thì đây chắc củ này là cũng ngon, không bị xơ đâu. Sắn của người dân người ta trồng quanh nhà ấy các bạn ạ, chứ không phải là trồng đây không phải là trồng nông trường sắn đâu. Những cái củ sắn đấy thì to lắm, mình có thể mua được rất là đơn giản, mình chạy ra vườn mình cũng có thể mua được ở hàng xóm bán nhiều lắm. Đấy là trồng công nghiệp ấy, trồng nguyên một vài hecta một các bạn ạ. Còn đây là người dân ấy, người ta trồng vài khóm mà quanh vườn người ta ra, người ta nhổ, người ta đi bán các bạn ạ.